Ngày 21 tháng 6 năm 2022 thêm 748 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 21 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 748 ca COVID-19, tăng thêm 228 ca so với hôm qua. Trong ngày có 5.780 ca khỏi. Sau nhiều ngày không có F0 tử vong, hôm nay đã có một trường hợp tử vong tại Bến Tre. Tính từ 16 giờ ngày 20 tháng 6 đến 16 giờ ngày 21 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 748 ca nhiễm mới đều ở trong nước, tăng 228 ca so với ngày trước đó. Tại 40 tỉnh, thành phố có 636 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 145, Phú Thọ 74, Nghệ An 44, Lào Cai 42, Bắc Ninh 37, Yên Bái 34, Thành phố Hồ Chí Minh 26, Quảng Ninh 25, Hà Nam 22, Hải Dương 21. Bắc Giang 19, Vĩnh Phúc 19, Cao Bằng 17, Hòa Bình 16, Hưng Yên 16, Bà Rịa Vũng Tàu 15, Đà Nẵng 15, Thái Bình 15, Quảng Bình 14, Thái Nguyên 13, Tuyên Quang 13, Quảng Ngãi 12. Lai Châu 11, Quảng Trị 10, Long An 9, Bắc Cạn 9, Nam Định 8, Sơn La 8, Lâm Đồng 8, Lạng Sơn 7, Thanh Hóa 5, Ninh Bình 5, Tây Ninh 4, Đồng Tháp 2, Gia Lai 2, Hải Phòng 2, Bình Dương 1, Bình Phước 1, Bình Định 1, Kiên Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đà Nẵng -12, Hà Giang -10, Bạc Liêu -9. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ +47, Lào Cai +29, Nghệ An +27. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 695 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.738.909 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.410 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.731.142 ca. Trong đó có 9.614.363 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.604.227, Thành phố Hồ Chí Minh 609.872, Nghệ An 485.356, Bắc Giang 387.711, Bình Dương 383.796. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5.780 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.617.180 ca thở oxy qua mặt nạ, 26 ca thở oxy dòng cao SFNC, 4 ca thở máy không xâm lấn, 1 ca thở máy xâm lấn, 5 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 20 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 21 tháng 6 ghi nhận 1 ca tử vong tại Bến Tre 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.084 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 20 tháng 6 có 516.856 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 226.353.355 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 202.646.648 liều, mũi 1 là 71.491.176 liều, mũi 2 là 68.836.005 liều, mũi 3 là 1.508.290 liều, mũi bổ sung là 14.968.808 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 43.726.430 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 2.115.939 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.547.009 liều, mũi 1 là 8.961.505 liều, mũi 2 là 8.585.504 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 6.159.698 liều, mũi 1 là 5.186.849 liều, mũi 2 là 972.849 liều.